Chào mừng quý khán giả đến với lại tiết mục Tiffany Show của đài truyền hình Navy. Phương My xin gửi lời chào đến quý khán giả, và ngày hôm nay trong tiết mục này chúng tôi xin được tiếp chuyện với lại Jerry Mai, một em rất là trẻ tuổi. Ngày hôm nay sẽ chia sẻ đến với lại quý vị một trong những cái tệ nạn xảy ra trong trường học mà có lẽ đối với là cộng đồng người Việt của chúng ta, đây là một trong những cái việc mà rất là mới mẻ. Có quý khán thính giả cũng có nghe qua, hoặc là có người thì chưa bao giờ biết tới, nhưng mà đó là một trong những cái ảnh hưởng mà xảy đến cho con em của chúng ta. Ngày hôm nay vị khách mời trẻ tuổi này sẽ chia sẻ đến với quý vị về một trong những cái project mà em sẽ làm trong cái tương lai này, và đó là lý do mà chúng tôi có sự hiện diện của em Jerry Mai. Trước hết thì chắc có lẽ sẽ mời Jerry gửi lời chào đến quý khán giả của đài truyền hình Navy. Can you say hi to the audience? Hi everybody. I know that you're kind of shy, but you have to speak up a little bit, okay? Thưa quý khán giả, trước khi bắt đầu vào show thì cho phép Phương My được xin thưa chuyện như thế này. Jerry là lớn lên và sinh trưởng ở Mỹ, thành ra tiếng Việt của em có những cái giới hạn, nhưng mà em cũng try để mà có thể nói được tiếng Việt một chút ít. Nhưng mà bên cạnh đó thì tiếng Anh của em sẽ dùng nhiều hơn trong cái buổi phỏng vấn này. Mong là quý khán giả có thể là thông cảm giùm cho cái sự lớn lên và trưởng thành của giới trẻ người Việt hải ngoại của chúng ta, sinh ra và lớn lên ở đây. Chắc có lẽ lời đầu tiên thì mời Jerry giới thiệu một chút về yourself. Can you tell us about yourself, where you're from and stuff like that? Okay, I'm from San Jose, California. Okay. And I'm currently a junior at Piedmont Hills High School. I do a little bit of blogging on my website. I was a former San Jose police cadet. I was a cadet for 2 years, working in different assignments. I'm also a volunteer with the city of San Jose through the Independent Police Auditor's Office. And currently I am a youth agent with the American Lung Association. Well, it seems like your life full of a lot of activity stuff, and most likely you're going to relate most of stuff to the communities, right? Yeah. I know that bullying is like, I know that is something that is very new to the community. And chúng tôi xin được tạm dịch là cái sự giễu cợt, cái sự mà họ làm xấu hoặc là họ chọc phá mình. Đó là một trong những cái từ mà thường thường chúng ta nghe thấy, mà con em của chúng ta khi đi học đó thì nhiều khi bị những cái đám trẻ khác nó pick on them, and then nó kiểu mà nó chọc ghẹo này kia nọ. Nhưng mà có những em thì rất là sợ hãi trong vấn đề này, thì không bao giờ có thể dám nói ra, hoặc là về nhà thì cũng không có dám chia sẻ đến với bậc phụ huynh. Nhưng mà chính những cái điểm này sẽ làm cho con em của chúng ta rất là khó khăn khi bước đến trường học, bởi vì mà cứ đi học mà cứ bị một cái sự giễu cợt, một cách phá phách như vậy thì rất là khó. I know that you have a project regarding anti-bullying. Why are you doing this? Well, when I was a kid in middle school, I was bullied myself for about 2 years. For 2 years? Yeah, it wasn't continuous, but you know, it still happened in middle school. And what kind of stuff did they try to pick on you? Well, it was these 2 high school students that mess with me at the library, the local library, and they would just push me around. They, you know, if I walked by them, they would just give me a little push. And so, yeah, it was like that for 2 years in middle school, and they finally graduated, so that was the end of it. But they never got in trouble for it. They never, you know, nobody ever even knew what they did. So. How come by that time you don't speak up and then you don't share your story? Have you ever shared your story with your parents or? No. I guess at that age, you know, we have different opinions, and sometimes we're afraid to seek for help, and that's the problem with a lot of teenagers today, is that we're afraid to seek help from adults, and we're
we're either ashamed of it or we're just nervous of what the outcome may be. So. When you say that they try to pick on you, is that a group of people, or they just like individually? Just two. The two two? guys. Yeah. Yeah. Are they bigger than you? Yes. Oh my goodness. Em có chia sẻ đến với lại quý khán thính giả là cái câu chuyện của Jerry là lúc mà khi em còn đi học đó thì em có bị hai người bạn cùng lứa với em. Are they same class or no? No, they were in high school when I was in middle school. Oh, okay. Yeah. Thì lúc đó em học ở cái middle school và hai cái người này thì học lớn hơn em những cái lớp là bậc trung học, và cứ như thế cứ mỗi lần vào thư viện mà gặp gỡ em bất cứ nơi đâu thì họ đều phá chọc em, rồi giống như là đẩy em rồi push em này kia, và em đã chịu đựng trong vòng 2 năm mà không có cách gì để chia sẻ hết. Thì đây là một trong những cái mà chúng ta là bậc phụ huynh, nhiều khi các em bị như vậy thì các em lại sợ sệt. Are they threaten you that you cannot share your story with anyone or no? I remember them telling me, you better not tell anybody, or else you're gonna get another beating. So okay. That's about the only threat. Okay. Thì hai em này đã hăm dọa là Jerry là không có được nói với ai, tại vì nói với ai thì em sẽ bị đánh đập, và đó là một trong những lý do mà Jerry đã giữ im lặng. Và khi mà hai em này đã ra trường thì đó là cái lúc mà em mới cảm thấy được giải thoát được những cái cơn phá phách như thế này. Is that why the main reason that you try to do a project anti-bully? Yes. Oh, okay, great. Because you use your own experience and then try to share with them. Now, nếu mà những cái người mà là victim, they want to share their story in your project, how they can come up with it? Okay. How can they know that you're gonna have a project out there and let them speak their own voices to aware to the community? Okay. Well, if you got làm cái victim là cũng call me, or you can email me, and you could share your story. I could also offer you help and services from people I know, and again, people shouldn't be afraid or ashamed of getting help. It's a very serious issue, bullying. So. Okay. Nếu mà các em ở bên ngoài mà nghe được cái show này ngày hôm nay, và các em đã từng là nạn nhân hay là đang là nạn nhân của cái vấn đề bullying, thì các em đừng có sợ sệt, đứng dậy mà nói chuyện với lại Jerry, tại vì Jerry cũng là từng là nạn nhân qua và hiểu được là mình phải trải qua những cái như thế nào. Và cái số điện thoại của Jerry Mai đó là 408 800 3022, 408 800 3022. Một cái project mà Jerry đang chuẩn bị làm đó là một cái cuốn phim, gọi là một cái phóng sự, thì đúng hơn một cái cuốn phim về tài liệu nói về chuyên đề, nói về cái vấn đề là bullying ở trong trường học cũng như là ở những cái nơi là công cộng. Do đó thì nếu mà quý khán thính giả nghe được cái show ngày hôm nay, cũng như là các em nghe được cái show ngày hôm nay mà đang là nạn nhân, hoặc là biết bạn bè của mình đang là nạn nhân mà bạn bè các em sợ sệt và không dám nói chuyện với ai, thì đây là cái số điện thoại mà quý khán thính giả là bậc phụ huynh hoặc là có bạn bè mà con em của bạn bè của mình đã từng là nạn nhân hoặc là đang là nạn nhân, thì cứ liên lạc với số điện thoại của Jerry Mai 408 800 3022. Nhưng mà nếu có những cái victim mà họ không muốn appear on a camera, you know, they're shying or they just so scared that someone they can go after them, how can they be in your project? Well, I have made the option of the victim, if they wish to remain anonymous. That means I will change the video so that they would be blacked out and their voice would be disguised so that nobody could recognize them. Great. Thế nên nếu như mà quý khán thính giả hoặc là các em nào mà muốn share cái story, muốn chia sẻ cái câu chuyện của mình nhưng mà không có muốn cho ai biết nhận diện của mình, thì Jerry có nói là trong cái suốt cái phóng sự đó thì có thể làm một cái số là kỹ thuật, có nghĩa là che mặt
cái người nạn nhân đó, và ngay cả cái giọng nói thì cũng có thể làm thay đổi để cho họ không nhận diện ra. Thì cái này là một trong những cái vấn đề rất là an toàn để cho các em nào mà cảm thấy thứ nhất là mắc cỡ hoặc là cảm thấy sợ sệt khi mà chia sẻ cái story của mình và sợ là bị ảnh hưởng như vậy. Bên cạnh cái số điện thoại 408 800 3022 thì quý khán thính giả có thể lên trên cái website đó là jerrymy.com mà hiện giờ đang hiện lên trên màn hình của đài truyền hình Navy. Đó là một cái website mà quý khán thính giả có thể vào đây và tìm hiểu xem là cái phóng sự này được làm như thế nào và những cái gì mà chúng ta có thể giúp đỡ. Và chúng tôi mong rằng là quý khán thính giả của đài truyền hình Navy cũng như là các bạn trẻ ở bên ngoài kia cùng nhau để mà giúp cho Jeremy thực hiện được một cái cuốn phim tài liệu mà chúng tôi nghĩ rất là hữu ích đối với là cộng đồng người Việt của chúng ta. Bởi vì cái tệ nạn này đó là thường xảy ra không phải ở nước Mỹ mà không, xảy ra all over the world, mà nhiều khi chúng ta lại không quan tâm tới hoặc là nhiều khi chúng ta lại không để ý tới, nhưng mà nó rất là quan trọng. Bởi vì khi mà giới trẻ đi học như vậy mà bị người ta phá phách, bị người ta chọc phá như vậy thì rất là khó trong vấn đề học hành của con em của chúng ta. Thành ra một lần nữa chúng tôi xin kêu gọi đến quý khán giả của đài truyền hình Navy cũng như là các bạn trẻ, nếu đã từng là nạn nhân của vấn đề bullying thì cứ việc mạnh dạn lên nói chuyện với các bạn trẻ cùng lứa tuổi với các em. Nếu mà không dám nói chuyện với bố mẹ thì cũng có thể nói chuyện với những cái cơ quan thiện nguyện, những cái dịch vụ xã hội mà họ luôn luôn sẵn sàng có người giúp đỡ. Jerry, I know that you've been in try to plan in this project a long time ago. Yes. And to come up with that. Now, talking about doing this project, you have to have some barriers, some difficulty to try to get it done, or? Well, our difficulties is just, I guess, money-wise. You know, everything that we use, such as making flyers or, you know, buying these blank discs and stuff, is coming out of, you know, my own pocket. Oh, really? So, you know, it's definitely a lot of money, you know, once it all adds up. And so, you know, we're asking for any type of help, any donations, anything that could help us. I would greatly appreciate that. Okay. Bất cứ một cái project nào, và đặc biệt là đối với Jerry đang là trong cái lứa tuổi học trung học, thì quý khán thính giả cũng biết là em đâu có làm gì ra tiền đâu. Nhưng mà cái vấn đề em làm cái này là cho cái sự lợi ích chung của cộng đồng của chúng ta, cho nói lên một tiếng nói của giới trẻ mà người Mỹ gốc Việt sinh ra và lớn lên ở nơi đây. Em làm cái chuyện này là một cái chuyện là bất vụ lợi. Em tự lấy cái tiền túi em ra, nhưng mà đương nhiên quý khán giả cũng biết rồi, em còn cái lứa tuổi đi học thì làm gì mà có tiền để mà xoay sở. Đương nhiên là phải làm những cái flyer, rồi đi ra phỏng vấn, rồi mua cả video camera, right? Thành ra nếu mà cộng lại như vậy thì số tiền nó không phải là nhỏ. Nếu mà quý khán thính giả đang là các cơ sở thương mại, hoặc là nếu mà quý vị là bậc phụ huynh có nhã ý muốn giúp cho Jerry thực hiện cái video clip này mà có nhã ý giúp đỡ về vấn đề tài chính, thì xin liên lạc với Jerry để chúng ta mỗi người giúp em một tay để thực hiện một cái project này. Mà Phương My khi mà nói chuyện với Jerry, nghe được những cái story như vậy thì phải nói là chúng tôi rất là xúc động, là bởi vì thấy là con em của mình sinh ra và lớn lên ở trên xứ Mỹ này, mặc dù sinh đẻ ở đây nhưng mà vẫn bị những cái tệ nạn xã hội như vậy mà làm ảnh hưởng đến cái việc học của con em. Thành ra nhờ quý khán thính giả giúp dùm một tay để mà cho em thực hiện được cái video clip này. I know that the project that will taking place in a time frame period. How long it's going to take, and when you're going to start, when you're going to go out there and do an honor interview? Yeah. Well, we're actually doing the interview this month, and we're going to stop doing interviews by August of this year. We're going to start editing it, and we're going to publish it by August of 2013. Okay. So you're starting to interview people already, yes. Right? Yes. Okay, and then you're gonna do it in May until August.
Yes. Okay, and then after you get it done, hopefully that you can like publish for next year, right? Yes. Okay. Yes. Around August. August 2013. Okay. Thưa quý khán thính giả, cái project này thì em bắt đầu đã đi phỏng vấn những cái nạn nhân từ tháng 5 cho đến tháng 8 cái năm 2012, và sau đó thì em gom lại những cái đoạn video clip phỏng vấn về editing, rồi thì em dự định là sẽ có thể là cho phát hành vào tháng 8 của năm 2013. Thành ra từ đây cho đến tháng 8 năm nay, quý khán thính giả nếu mà biết ai hoặc là những ai đã là nạn nhân thì của cái vấn đề mà bullying này thì có thể liên lạc với Jerry càng sớm càng tốt, để mà em có dịp đến tận nơi phỏng vấn, hoặc là em hẹn một cái chỗ nào đó đến phỏng vấn. Và như chúng tôi xin được nhắc lại là tất cả những cái buổi phỏng vấn này chỉ có với mục đích là làm một cái phóng sự về vấn đề trêu chọc bị phá phách trong các trường học, và bị những cái bé mà cùng đồng lứa tuổi họ ăn hiếp các em và làm cho các em khó khăn và cảm thấy sợ hãi. Thay vì thường người ta bảo là cái lứa tuổi học sinh là cái lứa tuổi mà nên là enjoy để mà đến trường lớp, nhưng mà các em lại bị sợ sệt, và có nhiều khi vì cái lý do đó mà các em lại không đi học, trốn đi học. Nhưng mà nhiều khi bậc phụ huynh lại nghĩ là các em lười biếng, nhưng mà có thể là vì cái lý do đó mà các em sợ và các em không có dám đến trường học. Vậy thì nếu mà mấy cái người mà muốn nói chuyện trong cái video clip này, they having có một cái giới hạn nào, có lứa tuổi không? You mean like how old are they at least to be on a video clip? Okay. They could be any age, whether they're 5 years old or 98 years old. They could be whatever age. Okay. Yeah. Thì ra cái lứa tuổi nó không có giới hạn. Okay. Whoever that is, you know, you can be on this project. Nhưng mà có một cái là thí dụ như là có những người họ không là nạn nhân, nhưng mà họ willing to help you, thì họ làm như thế nào? You know, if they're not a victim but they want to be in your project and helping you to get it done, how can they do that for you? Well, they could help by spreading the word about this documentary, and they could also help by if they would like to help us record or help us design the video, they could also help us with that. Yeah. Mà chúng tôi vừa hỏi Jerry là nếu mà không phải là nạn nhân nhưng mà nghe được cái buổi nói chuyện này và muốn là giúp đỡ cho Jerry thì họ giúp như thế nào? Thì Jerry có chia sẻ là có thể giúp bằng cách là coi như là giúp về quay phim, giúp về vấn đề editing, hoặc là giúp cho giống như có thể tìm những cái nạn nhân ở chung quanh họ, hoặc là có thể giúp đỡ về vấn đề tài chính, bất cứ cái gì cũng vậy. Chúng ta cùng nhau góp một bàn tay để giúp cho mà Jerry Mai thực hiện được một cái phóng sự. Và một lần nữa, cái số điện thoại của em đó là 408 800 3022, 408 800 3022, hoặc là quý khán thính giả có thể đến với cái website của em, đó là jerrymai.com, đang hiện lên trên màn ảnh truyền hình của đài Navy. Chúng tôi một lần nữa là kêu gọi quý khán thính giả cùng với đài truyền hình Navy để giúp cho Jerry Mai thực hiện được một cái ước mơ, một cái hoài bão rất là nhỏ của em, nhưng mà cái hoài bão này nó lại là một cái lợi ích chung cho cộng đồng của chúng ta một lần nữa về vấn đề bullying mà hiện giờ đang xảy ra tại các trường học tại Hoa Kỳ và khắp nơi ở trên thế giới. Và đối với cộng đồng người Việt của chúng ta, qua những cái công việc mà em làm như thế này thì chúng tôi mong rằng là quý khán giả giúp cho em một tay để mà thực hiện cái video clip này. So khi mà em nói em là victim của cái bullying, thì em có thể cho quý khán giả just share a little bit of your personal feelings, how you've been through, and then now this the project that you try to do out there for the community, especially for the youngster. How you feel about it? Okay. Well,
when it happened to me in middle school, I was pretty depressed. I was pretty angry. I didn't know what to do. And then sometimes you ask, why me, right? Right. Okay. And I didn't end up getting help until my friend actually reported to the school principal. Okay. And that's how the school found out about it. But you know, there's a lot of things going through my head. You know, I didn't know what to do. We were afraid. You know, if I were to tell somebody, what's going to happen, and it bothers me a lot. Right. You know, especially it affected my schoolwork. It affected the way I was at home. You know, so it made an impact. And is that like they make you like anger and then like angry sometimes, and then you just like em nghĩ là lúc đó em just like I really want to do something but I can't. I felt angry because, you know, I wanted to get back at them, you know, get revenge, but I couldn't, you know, because they were stronger than me. But one thing I did learn, and I want to let other victims know, that revenge is not the right thing to do. Okay. It is the wrong thing to do, and it's really important that we shouldn't make a fire even bigger. And the best way is to get help. And make sure that the bully gets what he deserves, whether, you know, it's jail time, because now there's actually laws on it. Okay. So great. Yeah. So I hope that people out there, they've been aware of it, and then please, you know, speak up, because like you can get help. Mình không có cách gì mà mình có thể search cho help nếu như mình không có nói cho người ta biết là mình đang cần gì. Thành ra cái vấn đề ở đây là nếu mà gặp phải trường hợp như vậy thì các em đừng có sợ sệt gì hết. Tại vì hiện giờ trong các trường học đã có một cái luật là đối với những cái em mà trêu chọc, phá phách như vậy đó thì sẽ bị những cái hình phạt, phải bị là kỷ luật ở các trường học. Thì nếu mà các em mà đang là victim của cái vấn đề mà bullying thì các em đừng có sợ sệt, mà cứ việc thẳng thắn, mạnh dạn nói chuyện và chia sẻ. Và chúng ta là bậc phụ huynh thì chúng ta cũng nên khuyên các em và giải thích cho các em biết là cái vấn đề này nó không có được quyền xảy ra cho bất cứ ai, bởi vì mọi người trong chúng ta không có ai được quyền là có thể là chà đạp lên cái danh dự của người khác, hoặc là không thể nào mà có thể đem ra chúng ta giễu cợt ở trước những cái nơi là công cộng như vậy. Thì cái điều đó là không thể nào mà chấp nhận được. I know the time is flying by, and then before you say goodbye to the audience, do you want to say some comments about bullying to share with the audience, especially the youngster? Okay. So please feel free to do so. Anybody that is a victim of bullying, there are several types of bullying, such as cyberbullying, which happens online. Again, should not be afraid to report it and to get help. Studies have shown that bullying has led to the victim to be depressed, and eventually it could lead to suicide. So it's really important that you seek help. Don't be afraid to talk to your parents, talk to a school administrator, talk to the police, talk to anybody, or give me a call, and I'll be glad to help you out. So again, don't be afraid to seek help. Okay. One of the last question, I know that you're in a junior now for the high school, and you're gonna be like laboratory soon. Let me ask you, what is your future gonna be? Well, I plan on going to the military. Really? Signing up after high school. I plan on joining the Air Force, and then after the military, I plan on going to college. So. And then what kind of major that you're going to study in? Probably criminal law, you know, criminal justice, that kind of stuff. Great. So. And
good luck to your future. Thank you. And soon to be, it's going to be the Air Force right here. Thưa quý khán thính giả, đến đây tiết mục là Tiffany Show rất tiếc đã hết thời gian rồi. Một lần nữa trước khi gửi lời chia tay đến với lời quý khán thính giả, Phương My tha thiết kêu gọi quý khán thính giả, quý mạnh thường quân, các bậc phụ huynh và các em nghe được cái show này thì cùng nhau để mà hợp tác với nhau, share một cái story để mà lại Jerry không cần sợ hãi gì hết, thì bên cạnh các bạn trẻ lúc nào cũng có những cái sự giúp đỡ ngoài kia mà nhiều khi các em không biết đến. Bây giờ có Jerry là người đầu tiên mà làm một cái project về vấn đề này để giúp đỡ cho các em có một cái tiếng nói. Thành ra là các em đừng có sợ hãi gì cả. Riêng đối với bậc phụ huynh thì xin giúp cho các con em của chúng ta tìm hiểu thêm về vấn đề này và giúp đỡ cho các em mạnh dạn nói chuyện với lại các bậc phụ huynh. Riêng các mạnh thường quân thì nếu mà quý khán thính quý cơ sở thương mại mà nghe được cái show này muốn bảo trợ cho Jerry về vấn đề tài chính để cho em có cái phương tiện để làm nên một cái cuốn phim phóng sự về vấn đề là bullying thì đây là một vấn đề là tạm dịch qua tiếng Việt là phá phách, trêu chọc, giễu cợt một cách làm cho các em phải sợ hãi và không có dám đến trường, hoặc có nhiều khi họ dùng cả đến vũ lực là đánh các em nữa. Và cứ như thế thì bị trải qua nhiều cái giai đoạn, nào là cảm thấy là áp lực, nào là cảm thấy khó chịu trong người, mà là cảm thấy mình bực tức là tại sao mình là người mà bị họ chọn như vậy và đem ra giễu cợt như vậy. Và có những trường hợp xấu hơn, tệ hại hơn là các em không dám nói và có thể dẫn đến một cái kết cuộc nó không có hay. Thành ra ngay giây phút này chúng ta hãy cùng nhau stop cái vấn đề này để cho đừng có xảy ra như vậy nữa. Một lần nữa số điện thoại của Jerry Mai để quý khán giả có thể liên lạc với em đó là 408 800 3022, hoặc là quý khán giả có thể lên trên cái website jerrymai.com. Một lần nữa rất cảm ơn Jerry, you'll be here with us today to share your story. Và hopefully là cái project của em will be succeed, and then I will, glad to hear about the story that you can come back and tell us, how your project go along and how's it going to come out, stuff like that. And once again, thank you so much for being here with us today. Thank you for having me. Right. Xin kính chào quý khán thính giả và kính chúc quý vị có một ngày an lành.